Chào tất cả các bác nhé. Hôm nay em cho tầm ăn các bác. Đây là tua tầm nhà em hiện nay đang ăn 4 các bác nhé. Đây bà xã nhà em đang ngồi đợi để cho tầm ăn đây. Tầm ăn 4 đây. Tầm hôm nay ăn dỗi ngày 4 và hiện nay em cho ăn. Em đã thiết kế cái sàn này nhé. Hôm rồi cái video em có giới thiệu với các bác cái sàn em tự chế để cho ăn đấy. Và rồi em đã bốc 2 đống dâu. Đây, 2 đống dâu khá lớn lên cái sàn này. Và bây giờ em sẽ cho ăn. Vừa rồi xem kênh của em có một số bác cũng có nhắn tin Zalo hỏi là cái mô hình mà cho ăn cây như của em đây, khi các bác ấy cho lên né thì cái cây giải nó rất lôm cô, và khi con tằm chín nó hay bị chui xuống dưới. Nên hôm nay nhân lúc cho tằm ăn em cũng quay và cũng giới thiệu với các bác và trao đổi với các bác một số cái lưu ý trong quá trình chúng ta cho ăn, đặc biệt là nuôi tằm mà cho ăn nguyên cây như của em các bác nhé. Cho ăn nguyên cây nó giảm được cả cái công lao động. Tuy nhiên thì để đảm bảo trong quá trình tằm chín lên né được đều và không bị chui xuống dưới thì lưu ý những điểm gì? Sau đây em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Đời Tỷ Hồng. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Hiện nay là tour thứ hai em cho ăn bằng cái sàn này các bác nhé. Em ơi kéo vào trong đi, cho vào trong. Đây, em thiết kế cái sàn và em có dây các bác nhé, và để em di chuyển cho ăn lần lượt ở trong chuồng. Đấy, em sẽ cho ăn bắt đầu từ giáp trong tường ra các bác nhé. Đấy, khi gáo vào đây và chúng ta sẽ giải dâu cho ăn. Đây, dâu em đã đánh đống sẵn lên đây rồi, và bây giờ em giải vào cho ăn thôi. Em cho ăn bằng cái sàn này thì nó tiết kiệm rất nhiều thời gian các bác nhé. Trước kia 1,5 hộp như thế này, hai vợ chồng em cho ăn thường nó mất khoảng thời gian là khoảng 1,5 tiếng đến 2 tiếng đồng hồ một lần cho ăn, bao gồm trước khi cho ăn phải dọn cái lối đi. Vì từ ngày em làm cái sàn này là em nuôi phun rồi, nên là em cho ăn rất nhanh, thường thì khoảng 30 phút là em cho ăn xong rồi. Cái sàn này nó cũng dễ làm các bác. Vừa rồi các bác xem video của em cũng có bác có comment là em giới thiệu cái mà ai cũng làm được. Đây em cũng giới thiệu để các bác tham khảo thôi. Thấy cái tiện lợi của nó rồi các bác làm. Bản thân em chia sẻ những nội dung cũng chủ yếu chia sẻ những nội dung ai cũng làm được. Chứ còn cái không làm được thì em cũng không dám chia sẻ. Chia sẻ để các bác thấy tiện lợi thì chúng ta có thể là vận dụng, chúng ta làm để sao cho nó quá trình chúng ta nuôi tằm nó được thuận lợi nhất và đạt cái hiệu quả cao. Vì vậy là cũng em làm video cũng chia sẻ tất cả những cái gì bản thân em quá trình nuôi mà tích lũy được để các bác cùng tham khảo. Đây thì tằm em hôm nay ăn 4 con tằm khá to và khỏe các bác nhé. Thì quá trình nuôi tằm thì ngoài cái con giống, chất lượng cây dâu thì quá trình chăm sóc cũng em cũng sử dụng một số cái loại thuốc bổ trợ như thuốc bổ, thuốc bệnh. Để các bác có nhu cầu thì cứ liên hệ cái số điện thoại và Zalo em để trên phần mô tả kênh các bác nhé. Thì một số bác vừa rồi ở Gia Lai em gửi cho cái công thức sử dụng cái loại thuốc và cách sử dụng của nhà em, thì các bác ấy có phản hồi lại và các bác ấy dùng khá hiệu quả. Cái nuôi tằm mà chúng ta cho ăn nguyên cây như thế này, đây là một cái mô hình mới các bác nhé. Chứ trước kia bà con chúng ta chủ yếu là nuôi nong né và bà con phải hái lá về thái nhỏ cho ăn. Như vậy là mất khá nhiều công. Tuy nhiên thì cái nào nó cũng có cái mặt tích cực và cái mặt hạn chế của nó các bác ạ. Tuy nhiên em thích nuôi theo cái mô hình này vì quá trình nuôi nó rất nhàn các bạn, hết ít công lao động
và cái hiệu quả nó cũng khá cao. Tuy nhiên thì để giải cây này thì các bác cũng nên tìm hiểu chúng ta giải cây sao cho nó khi giải cây. Đây em sẽ giải sát những cái cây này vào nhau các bác nhé. Em cho ăn một lượt mỏng và giải sát những cái cây lại, tránh trường hợp một số bác làm cái luống tầm nó rộng và chúng ta với không tới, chúng ta quăng vào thì cái cây nó rất lôm nhôm các bạn. Thì cái luống tằm của ta, cái mặt bằng nó sẽ không bằng. Thì khi tằm chín lên né là các bác giải lưới lên, nó sẽ không chui lên lưới, con tằm nó sẽ chui xuống dưới, và một số con thậm chí nó làm kén ở bên dưới cái luống dưới cây dâu các bạn. Nên là khi em cho ăn là em sẽ giải đều và những cây dâu nó sát vào nhau thì sẽ được cái luống tằm rất bằng phẳng. Đặc biệt là nuôi theo cái cho ăn theo kiểu cái sàn cho ăn như nhà em đây, không phải chia luống ra, thì cái luống tằm nó bằng, và khi chúng ta cho lên né nó sẽ lên nhiều, và nó cái lượng con tằm nó chui xuống dưới rất ít các bác. Thì quá trình tằm chín thì một số bác nuôi là chúng ta sẽ băm ra các bác nhé. Chúng ta băm ra để lấy tạo cái mặt bằng để con tằm nó không bị chui xuống dưới. Và khi con tằm nó chín nó sẽ nhả một lớp tơ mỏng ở bên trên, nó sẽ liên kết các cái cây dâu của chúng ta lại, và con tằm nó sẽ hạn chế cái việc chui xuống dưới để thuận tiện trong quá trình chúng ta bắt. Bản thân em thì em nuôi em không có băm các bạn, vì em nhất là em chưa đầu tư được máy băm. Cái thứ hai là em cho băm ra thì thường khi chúng ta nhặt tằm lên, tằm nó sẽ rất nhiều các cái tạp chất, các cái vẩn rác ở những cái dâu chúng ta băm, nó mất rất nhiều công để dọn vệ sinh, nên em để nguyên cành này. Khi em nuôi nguyên cành như thế này thì cho ăn thì khi tằm chín lên né thì cái né tằm của em rất sạch các bạn. Đây cái sàn cho ăn của em không chỉ thiết kế cái dây ở giữa các bác nhé. Đây ở giữa em có cái dây đây, là khi di chuyển em sẽ kéo cái dây này. Tuy nhiên thì ở hai đầu em cũng thiết kế các cái dây sát vào tường, là ở vị trí nào chúng ta cũng có thể di chuyển cái sàn được các bạn. Nên là quá trình em cho ăn cũng rất tiện lợi. Khi cho ăn cái luống dâu của chúng ta bằng phẳng, và đặc biệt là em nuôi như thế này nó không chia luống các bác nhé, nên là cái lượng dâu em cho ăn ở trên cái chuồng tằm là rất đều, dẫn đến là con tằm của em nó sẽ phát triển đều, không có ảnh hưởng đến cái chất lượng kén các bác. Trước khi em nuôi bằng cách là cho luống và em kê gạch để cho ăn ấy, thì thường thì các cái luống ở cái lối đi của chúng ta đấy, trong quá trình cho ăn là cái cây dâu ở khu vực nó sẽ ít, thường thì tằm sẽ ăn hết trước và con tằm nó phát triển không đều các bác nhé. Ở khu vực đấy thường là con tằm sẽ nhỏ hơn, và khi ra kén sẽ mỏng và nhỏ hơn, ảnh hưởng đến chất lượng khá nhiều. Nên hiện nay em nuôi full như thế này thì toàn bộ cái con tằm của em được cho ăn đều nhau hết. Và hiện nay cái 1,5 hộp tằm của em đây, con tằm khá to, khỏe và đều các bác. Hiện nay em đang phụ bà xã cho ăn và vừa chia sẻ với các bác nhé. Và bây giờ em sẽ giá máy ở đây để em phụ bà xã cho ăn. Sau khi cho ăn xong, em mời các bác chiêm ngưỡng cái thành quả, cái cách em cho ăn, cái luống tằm nó phẳng như thế nào. Nói chuyện riêng.
Như vậy là sau đúng 20 phút các bác nhé. Hai vợ chồng em cho ăn. Sau đúng 20 phút là em cho ăn xong cái lớp dâu này. Đây em 1,5 hộp tằm các bác nhé. 1,5 hộp tằm mà cho ăn trong vòng khoảng 20 phút là thời gian khá nhanh phải không các bác? Đây vừa rồi em cho ăn xong thì em có khách các bác nhé. Em liên tiếp khách thì bà xã nhà em đã pha thuốc và phun rồi nhé. Đây là thuốc bổ các bác. Nên là quá trình nuôi là các bác chưa biết dùng thuốc bổ, các bác cứ liên hệ với em sẽ chia sẻ với các bác cái tên thuốc để các bác tìm mua. Và nếu cần thiết nữa em cũng sẽ chia sẻ với các bác cái công thức sử dụng thuốc của nhà em. Từ khi em áp dụng cái công thức và sử dụng một số cái loại thuốc này thì nhà em nuôi khá hiệu quả các bác ạ. Thường một hộp em sẽ đạt từ khoảng 60 đến 70 kg kén. Trong khi đó thì bà con chúng ta nuôi thì một số bà con nuôi đạt không cao. Đây để thuận lợi cho cái việc chúng ta lên né nhé, cho ăn các bác chú ý cố gắng làm sao để chúng ta tạo được cái mặt bằng của luống tằm. Cái mặt bằng luống tằm là rất quan trọng các bác. Và đặc biệt khi xếp cây thì chúng ta nên xếp các cái cây nó liền nhau, nó sát vào nhau. Thì sau này cái khoảng cách giữa các cây nó sẽ dày hơn. Khi nó dày hơn thì nó có ít các cái khe các bạn. Và khi con tằm chín nhả tơ nó sẽ liền cái mặt ở trên thì nó sẽ hạn chế cái con tằm bị chui xuống dưới các bác. Làm như em đây thì nó vẫn chui các bác nhé, chứ không phải là tuyệt đối, nhưng mà tuy nhiên thì nó cũng hạn chế được rất nhiều. Cái lượng tằm chui xuống dưới rất ít, và khi em giải lưới, giải né lên thì tằm sẽ lên nhiều. Và để tằm nó chín và nó lên né đều nữa thì các bạn lưu ý giúp em cái quá trình chăm làm sao để cho con tằm chúng ta nó chín đều các bác nhé. Chín đều thì có nhiều phương pháp, ở một số video trước em cũng đã chia sẻ với các bác rồi. Tránh trường hợp tằm chín không đều, khi chúng ta lên né là nó sẽ bị thưa các bạn, nó không vào dày dặn, nó sẽ tốn rất nhiều công. Thì con tằm nào nó chín trước nó sẽ vào né trước, còn những cái con chưa chín thì ở ngoài nó sẽ nhả một lớp tơ ở trên cái né, dẫn đến nó sẽ không chui vào được. Chúng ta sẽ phải vợt ra những cái né khác. Thì đương nhiên là cái né tằm của chúng ta sẽ vào sẽ không dày dặn. Như vậy là hôm nay em cũng chia sẻ với các bác cái một buổi em cho tằm ăn. Hiện nay tằm nhà em đang ăn dỗi ngày 4. Tằm khá khỏe, đẹp và đều các bác nhé. Và cũng qua đây cũng chia sẻ, cũng muốn lưu ý với các bác một số cái vấn lưu ý khi chúng ta cho ăn, làm sao để tạo cái mặt bằng mai mốt nó thuận lợi cho chúng ta bắt tằm chín. Và em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin chào và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.